Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ vẽ một chiếc bánh sinh nhật. Hello, xin chào các bạn. Nay bác cháu mình sẽ vẽ cái bánh nhé. Sinh nhật nha. Từ từ nhìn thấy ba. Đấy, bằng rồi để lại rồi. Bố đó. Đây là sinh nhật Ngọc Anh, bác vẽ ra cái bánh để mình mua. Thế ăn kiểu gì? Kia này. Đúng rồi, lên đúng cái châm. Ok, thành ngẩng đầu lên nhé. Không chấm nữa đây, cũng không giống bên dưới. Ok, hơi cong. Như bác. Đấy, bây giờ nó xuống đến đây luôn. Ok, như này, lấy ngọn lửa này. Ok, rồi, hơi đĩa tiếp theo. Giống như cái nến này hả? Cũng giống nhưng mà con nén thấp hơn, nó ở đây. Ok, ngọn lửa. Rồi, ok. Chia này ngọn lửa này. Rồi, đúng rồi, ta mới được rồi. Cái kia đây. Ok, sẽ ngọn lửa. Tiếp này.
Đấy, cái cuối phải vòng xuống. Vòng xuống, ok. Khó không? Có. Giờ vẽ lên bông hoa này, nhìn này. Đấy, một tròn ở giữa. Nhìn này. Làm đâu. Đấy, nghe đi. Làm đâu đấy. Bên này nữa. Rồi. Ở giữa một lông lại nha, như này. Ít cánh thế. Nè, trang trí á, thấy không? Từ bông này ra. Lấy từ đây nhé, từ cái cánh hoa này cho lên cánh hoa này, lên bông hoa. Ok, bên này nữa. Rồi vẽ thành trái tim nha. Bây giờ vẽ trái tim nha. Đây, bắt đầu vẽ một trái tim từ đây. Tiếp này. Một trái tim đang bay. Tiếp ở bên cạnh. Tiếp này. Bên kia. Ok, bên này này. Ok, bây giờ mình vẽ thêm cái này nữa là cái khay hay cái đĩa này, đây là này. Đĩa. Khay là gì? Ok, có thể vẽ bằng từ trên này hẳn trên này đi, gần trên cái trên này đi. Rồi vẽ đi. Đây đấy. Ok. Xong, hoàn thành. Bây giờ tô màu nhé.